Excellencies, Reverend Fathers, kính thưa quý đức cha, quý thầy, quý sơ, kính thưa cộng đồng, chúng con, ca đoàn thiếu nhi thánh thể, Anrê Dũng Lạc, xin gửi đến quý vị bài hát Con Có Một Tổ Quốc, theo lời dạy của Cố Hồng Y, Phanxicô, Xaviê, Nguyễn Văn Thuận, được phổ nhạc do trưởng Lê Mạnh Hùng, cựu đoàn trưởng. Bài hát miêu tả niềm tự hào dân tộc, lòng kính mến Chúa và yêu quê hương. Niềm tự hào và lòng mến đó được thể hiện cách hào hùng nơi các thánh thử đạo Việt Nam. We are proud to present a song that expresses our love of God and of our country, Vietnam. A love that is expressed proudly and deeply in the lives and sacrifice of the Vietnamese martyrs. Thank you.